Xin chào các bạn. Hôm nay mời các bạn cùng gia đình mình sang Đăng đi nghỉ dưỡng ở Resort Ocean World Cam Ranh, Nha Trang. Sau khi mình nhận thẻ phòng thì các bé nhà mình di chuyển về phòng của chúng mình. Đây là căn phòng của chúng mình. Đó, phòng mình đặt là 2 giường đơn nha các bạn. Phòng có view một phần biển thì mình sẽ vừa nhìn được bờ biển dài và các resort xung quanh khu vực mình, phòng mình. Đó, các bé nhà mình rất là thích cái hướng này, nhìn đẹp. Còn đây là khu vực hồ bơi. Khu vực hồ bơi thì trồng dừa rất là mát, cỏ xanh. Các bé mình bây giờ đang di chuyển xuống khu vực hồ bơi. Khu vực hồ bơi rộng, sạch sẽ, các bé nhà mình rất là thích. Chiều hôm nay thì thời tiết rất là đẹp, mà có điều cái resort này hơi vắng khách. Bây giờ gia đình mình xuống đây là xuống hồ bơi là khoảng 3 giờ chiều thôi, thì hầu như chưa có khách nào xuống tắm, chỉ có ba bé nhà mình tắm hồ bơi. Đó, bé Đăng nhà mình rất là thích nước luôn đó bạn ơi. Sau khi tắm hồ bơi được một lúc thì các bé nhà mình di chuyển ra khu vực bãi biển. Thì khu vực hồ bơi ra khu vực bãi biển thì cũng khá gần. Hôm nay khu vực bãi biển rất là sạch, sóng cũng nhẹ nên bé Đăng nhà mình không có sợ sóng. Đó, mà sóng nè, nhẹ nè, các bé chơi rất là thích. Giờ này thì ngoài bãi biển cũng chưa có ai tắm cả. Các bé chơi rất là vui đó. Biển ở bãi dài Nha Trang thì rất là đẹp. Nếu có thời gian thì các bạn nên dành thời gian đến khu vực bãi dài Nha Trang. Nó cũng gần thành phố Hồ Chí Minh, vì gia đình mình là từ thành phố Hồ Chí Minh ra khoảng 6 tiếng. Chủ sim nữa kìa, cho sim coi với. Còn mình đặt cái Ocean World Resort này thì phòng cũng khá rẻ, 1 triệu, khoảng 1,5 triệu. Phụ thu thêm 2 bé lớn nữa là khoảng 2 triệu một đêm đó các bạn. Mình thấy giá phòng này cũng ổn, có bao gồm ăn sáng. Nên là các bạn có thời gian thì nên ghé ủng hộ cho resort. Mình thấy resort khu vực bãi biển và hồ bơi rất là sạch. Nếu có dịp thì mình sẽ quay lại đây lần nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.